Tuần Cựu Nhật Khấn Đức Mẹ ngày thứ sáu, Đức Bà phù hộ các giáo hữu. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần. Thiêng liêng sáng láng vô cùng, chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Tin mừng Đức Giêsu Kitô theo Thánh Luca. Khi ấy, được thần khí thúc đẩy, ông Simeon lên đền thờ. Vào lúc cha mẹ hài nhi Giêsu đem con tới để chu toàn tập tục luật đã truyền liên quan đến người, thì ông ẵm lấy hài nhi trên tay và chúc tụng Thiên Chúa rằng: Muôn lạy Chúa, giờ đây theo lời Ngài đã hứa, xin để tôi tớ này được an bình ra đi. Vì chính mắt con được thấy ơn cứu độ Chúa đã dành sẵn cho muôn dân. Đó là ánh sáng soi đường cho dân ngoại, là vinh quang của Israel dân Ngài. Lời cầu. Ta hãy ca ngợi Chúa Kitô là đấng sinh làm con Đức Trinh Nữ Maria do quyền năng Chúa Thánh Thần, và hãy tha thiết nguyện xin. Lạy con Đức Trinh Nữ Maria, xin thương xót chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Lạy Chúa Kitô là hài nhi tuyệt diệu, là thủ lãnh đem lại hòa bình. Xin ban cho thế giới được xây dựng trong hòa bình trật tự. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa là vua thống trị chúng con. Chúa đến cho chúng con được vinh dự làm con Thiên Chúa. Xin dạy chúng con biên tôn vinh Chúa bằng cuộc đời nhuần thâm đức tin. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa đã mang thân phận loài người chúng con. Xin cho chúng con tham dự vào thiên tinh của Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa đã chọn trái đất này làm quê hương của Chúa. Xin nhận chúng con vào quê hương vinh cửu trên trời. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Kinh ngợi khen Magnificat. Linh hồn tôi ngợi khen Đức Chúa, thần trí tôi hân hờ vui mừng vì Thiên Chúa đấng cứu độ tôi. Phận nữ tỳ hèn mọn, người đoái thương nhìn tôi, từ nay hết mọi đời sẽ khen tôi diễm phúc. Đấng toàn năng đã làm cho tôi biết bao điều cao cả, danh người thần chi thánh chi tôn. Đời nọ tới đời kia, Chúa hằng thương xót những ai kinh sợ người. Chúa giơ tay biểu dương sương mạnh, rèm tan phường lòng chi kiêu căng. Chúa hạ bệ những ai quyền thế, người nâng cao mọi kẻ khiêm nhường. Kẻ đói nghèo Chúa ban của đầy dư, người giàu có lại đuổi về tay trắng. Chúa đổ chỉ in ra em tôi tớ của người, như đã hứa cùng cha ông chúng ta. Vì người nhớ lại lòng thương xót dành cho tổ phụ Abraham và cho con cháu đến muôn đời. Kinh cầu Đức Bà. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhậm lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con.
con. Đức Chúa con chuộng tội cứu thế là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh Thần là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời. Thương xót chúng con. Lân Thánh Đức Bà Maria. Cầu cho chúng con. Lân Thánh Đức Mẹ Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Lân Thánh Nữ Đồng Trinh trên hết các kẻ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ là Mẹ Giáo Hội. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Thông Ơn Thiên Chúa. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Thanh Cường Tình. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Trinh Cường Sành. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Tuyền Vẹn Mọi Đàng. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Trắng Dương Bờn Nhơ. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Rân Đang Yêu Mến. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Màu Cường Nhiệm. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chỉ Bảo Đang Lành. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Sinh Chúa Tạo Thiên Lầm Địa. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Sinh Chúa Cứu Thế. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Cường Khôn Cường Ngoan. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Rân Đang Kinh Chuộng. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Rân Đang Ngợi Khen. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Có Tài Có Phép. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Có Lòng Khoan Nhân. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Trung Tín Thần Thà. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Gương Nhân Đức. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Tòa Đứng Khôn Ngoan. Cầu cho chúng con. Đức Bà Làm Cho Chúng Con Vui Mừng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Trọng Thiêng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Đang Tôn Trọng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Xôn Mến La Lùng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Hoa Hương Màu Nhiệm Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Lầu Đài Đa Vin Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Tham Ngà Báu Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Đền Vàng Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Hòm Bia Thiên Chúa Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Cửa Thiên Đàng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Sao Mai Sáng Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Cứu Kẻ Liền Kẻ Khôn. Cầu cho chúng con. Đức Bà Bầu Chữa Kẻ Có Tội. Cầu cho chúng con. Đức Bà Yên Ủi Kẻ Âu Lo. Cầu cho chúng con. Đức Bà Phù Hộ Các Giao Hữu. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Thiên Thần. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Tổ Tông. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Tiên Tri. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Tông Đồ. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Tử Vì Đạo. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Hiển Tu. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Đồng Trinh. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Các Thánh Nam Cùng Các Thánh Nữ. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Chẳng Hề Mắng Tội Tổ Tông. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Linh Hồn Và Sáng Lên Trời. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Truyền Phép Rân Thanh Mân Côi. Cầu cho chúng con. Nữ Vương Ban Sự Bằng Yên. Cầu cho chúng con. Chúa Giêsu Chuộng Tội Cứu Thế. Chúa Tha Tội Chúng Con. Chúa Giêsu Chuộng Tội Cứu Thế. Chúa Nhậm Lời Chúng Con. Chúa Giêsu Chuộng Tội Cứu Thế. Chúa Thương Xót Chúng Con.
Chúng con lạy ơn thân thánh Đức Mẹ Chúa Trời. Chúng con trông cậy Đức Bà là Chúa bầu chúng con. Xin cho chúng con biết lòng Đức Mẹ yêu dấu con mọn này. Con ở dưới thế cánh xa mặt Mẹ. Đức Chúa Giêsu xưa xuống thế gian chẳng bỏ loài kẻ có tội, lại liều mình chịu nạn chịu trên vì hết cả loài người ta. Đức Mẹ cũng một lòng theo con như vậy. Mẹ ôi khoan thay, nhân thay, chớ trở mặt đi mà chẳng nhìn chúng con. Xin Đức Mẹ thương xem dạy dỗ yên ủi chúng con. Con cậy Mẹ có phép tăng nhiều trên hết thiên thần cùng trên hết các thánh. Chúng con còn ở dưới thế này như kẻ đi biển cả vậy. Đức Mẹ là như ngôi sao chính ngự ở trời bên băng vậy. Xin Đức Mẹ dẫn đàng cho chúng con đường theo, kẻo phải siêu chìm xa hỏa ngục vô cùng. Chúng con trông cậy Đức Mẹ cho chúng con ngày sau đường vào cửa thiên đàng, xem thấy mặt Đức Chúa Giêsu cùng mặt Đức Mẹ, được hưởng muôn muôn sự phúc, gồm hết mọi sự tốt lành chẳng hay hết chẳng hay cùng. Amen. Một chàng hoa mận côi hương thơm ngào ngạt thắm ân tình, từng lời kinh xuân bên xin dâng về nữ vương hiền về khi đau thương âm đầy. Vườn loang bao mồ hôi như gai đâm như chiều nắng đòn, như khi nhận thầm từ y tế kết hoa kinh để dâng Mẹ. Một chàng hoa mận côi hương thơm ngào ngạt thắm ân tình, từng lời kinh xót bên xin dâng về nữ vương hiền về. Lạy nữ vương thiên đàng hãy vui mừng alleluia, vì Đấng Mẹ đã đấng cứu mang trong lòng alleluia, người đã sống lại thật như lời đã phán hứa alleluia, xin cầu cùng Chúa cho chúng con alleluia. Lạy Đấng Nữ Đồng Trinh Maria hãy hỷ hoan khoái lạc alleluia, vì Chúa đã sống lại thật alleluia. Lạy Chúa là Đấng đã làm cho thiên hạ được vui mừng quá bội, bởi Đức Chúa Giêsu Kitô là Con Chúa, cùng là Chúa chúng con đã sống lại. Xin vì Đức Nữ Đồng Trinh Maria là Thánh Mẫu người, nguyện cầu cho chúng con đường hướng phúng vui vẻ hằng sống đời đời. Vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.